Xin chào các bạn nha. Hôm nay chia sẻ với các bạn cái công cụ tuyệt vời này luôn nha các bạn. Chỗ mình thường xuyên sử dụng các cái loại pin đó các bạn. Dùng cho các cái máy công cụ rất là nhiều, rất là sử dụng rất là nhiều pin. Không phải khi nào chúng mình cũng có những cái đồng hồ để đo pin chuyên nghiệp ha. Thì đây là một cái thiết bị đo pin rất là hữu ích luôn. Kiểm tra rất là nhanh và nó nổi được cái thông số điện tử lên cho mình trên màn hình luôn ha. Đó, các bạn rất là tiện luôn. Đo được cả những loại pin nhỏ như thế này nha các bạn. Đó, những cái loại pin nhỏ như thế này đo được hết luôn nha các bạn, mình thấy rất là hiệu quả luôn. Đó thì ở đây các bạn mình cũng có một cái cục pin cell này 18650 nha các bạn. Miễn là các bạn cho vào cái máy thì đều đo được hết nha các bạn. à, Đó, nó hiển thị cái này, thiết bị này không có dùng pin nha các bạn, không có dùng pin luôn, và nó sử dụng trực tiếp từ cái nguồn của cái khối pin của mình luôn nha các bạn, rất là hay luôn các bạn. Cái hay nữa nha là nó hiển thị những cái thông số cho các bạn quan sát ha. Thì mức trung bình, mức thấp, rồi mức cao ha. Cái mức mà tốt đó các bạn, mức mà pin còn xài ok thì ở cái 1,5V á, thì nó từ 1,5 đến cái khoảng 1,28V là xài ok nha các bạn. Với riêng cái pin 9V á thì mình xài từ 9 cho tới 7,8V. Đó, nó có những cái thông số, nếu mà các bạn không rành về pin, về điện, thì các bạn hoàn toàn có thể dựa vào cái bảng thông số này để các bạn kiểm tra được tình trạng pin của mình còn tốt hay là không nha các bạn, rất là hữu ích luôn. Với trường hợp cái pin 9V thì chúng mình đo ở bên này nhé, bên cạnh này. Đó, như vậy là cái cục pin này rất là yếu rồi nha các bạn thấy này, nó có chiều âm dương ha. Bên này bên âm này, bên âm thì nó có cái G nha các bạn. Đó, nó có cái G nhỏ xíu ở đây này, rất là hay. Đó, như cục pin này còn tốt nha các bạn, cục pin này thì không lên luôn. Đó, khả năng cục pin này cũng hư rồi nha các bạn, không lên được nữa nè. Đó, có những cái này quá tiện luôn. Cái này cũng hơi yếu rồi nha các bạn, vì ở đây nè nó quy định là từ 1,28 trở lên ha, trở lên 1,5V á thì còn xài được. Mức thấp trung bình á là từ 1,27 xuống 1,15V ha. Thì như vậy cục pin này thì vẫn còn xài được, nhưng mà dung lượng nó không còn được nhiều nữa. Còn cái này thì các bạn cứ để đúng chiều. Đó, kiểm tra rất là dễ mà rẻ lắm nha các bạn. Mình mua như mình để ngược chiều này, ngược chiều thì nó không lên nha các bạn. Đó, rồi mình đo cái cục pin này ha, 9,5V, 9,49. Như vậy thì cục pin này cũng còn tốt nha các bạn. Đó, mình sẽ kiểm tra pin rất là nhanh chóng luôn. Giờ mình sẽ kiểm tra với cái đồng hồ điện tử nha các bạn. Ở đây mình có cái đồng hồ điện tử, thì cái đồng hồ điện tử các bạn thì có khả năng nó có cái nguồn nuôi. Đó, thì khả năng là nó sẽ chính xác hơn nha các bạn, chính xác hơn là mình đo bằng cái thiết bị này nhưng mà mình nghĩ là cái đồng hồ với cái này nó chắc sẽ có chênh lệch chút xíu nha các bạn. Mình sẽ để đo thang đo là mình sẽ để thang đo volt DC nha các bạn, 950 nha các bạn. Như vậy thì cũng tương đương ha, 9,53, 9,53 mà ở cái cục pin này, cục cái đồng hồ này á, thì mình đo là 9,57. Wow, vậy thì cũng xem nhau nha các bạn, trên nhau không có đáng kể ha. Còn ở cục pin này mình thử 3,71 nha các bạn. Mình sẽ đo, mình sẽ đo bên này nha.
mình thấy khá là hay các bạn, mà rẻ nữa. Thì các bạn không rành về đồng hồ, đo đồng hồ, thì các bạn hoàn toàn có thể là 3.79 nha các bạn. Như vậy thì hoàn toàn các bạn có thể sử dụng cái đồng hồ này, thiết bị này, để các bạn đo được, kiểm tra được cái tình trạng pin của mình nha các bạn. Mình thấy nó rất là tiện lợi đó các bạn, nó nhẹ lắm, nhẹ xíu à. Thì các bạn có thể không mua được cái đồng hồ này, các bạn có thể mua cái thiết bị như thế này, thì các bạn xài nó sẽ đơn giản và tiết kiệm luôn nha các bạn. Mình mua là miễn phí vận chuyển là 37.000. Mình sẽ để cái phần link mô tả ha, trong phần mô tả nha các bạn, phần link mua hàng này ha, các bạn có thể tham khảo. Giờ mình sẽ tháo nó ra coi nó thiết bị nó có cái gì ha. Đó, nó chỉ có hai con ốc như thế này thôi các bạn, chỉ có hai con ốc này, dây nguồn này, dây nguồn và dây âm này ha. Nguồn âm thì vừa là cái nguồn của cái cục pin này luôn ha các bạn. Đó. Nguồn âm trung này, âm trung vào cái cọc này nha các bạn. Dương thì phần này là phần đo từ 1.5V này, đó người ta ghi này, nhỏ xíu này, 1.5V nha các bạn. Còn ở phần này là từ mấy V này, tới 9V nha các bạn, 19V luôn, nhỏ xíu này các bạn thấy. Đó, ở đây nó ghi là 19V luôn nha các bạn. Đây là toàn bộ cái bản mạch của nó này. Nó có một cái màn hình LCD phía sau này nha các bạn. Đó, mình mở ra luôn cái mạch này cho các bạn xem luôn ha, rất là hay luôn. Đó, đây nó có kết nối chung với cái màn hình, thì lát nữa các bạn lắp vào thì các bạn vào đúng vị trí của nó là sẽ hiển thị đúng rồi nha các bạn. Đó, đơn giản như thế này thôi ha. Nó hay cái là nó không có sử dụng cái không sử dụng nguồn riêng nha các bạn không phải tốn cái pin để nuôi cho nó nha các bạn. Đó. Đó. Rồi mình test thử coi là mình lắp nó có ảnh hưởng gì không ha. Đây là phần mình kết nối đúng nè, trước khi lắp vào ha. Đó, như vậy thì đó đã đo được bình thường rồi. Thiết bị khá đơn giản luôn các bạn. Đó, nó trượt trên cái thanh này ha. Rồi, mình đẩy nắp vô là xong nha các bạn. Đó. Đó, ok. Rồi, mình chào tạm biệt các bạn nhé. Chúc các bạn mùa xuân mới nhiều an lành và may mắn nha các bạn. Mình kết thúc video tại đây. Mình xin chào tạm biệt các bạn.